Mình sẽ đi ở ra khoảng 1 tới 2 mai tùy mình thôi. Nếu mà đi cái ngắn á, thì là 1 mai, đi cái dài á, thì là 2 mai. Đó. Mình đi ngồi ra nè, mấy con rùa nó bơi kìa, thấy không? Đó, có con cá dưới kìa Andy, thấy cá giữa không? Đó đó đó, thấy không? Thấy con cá đó không? Đó, beautiful gel. Đó, thấy không? Mình đi chào đó. Cái này cái này đang là bên cái hồ bên West. Tí xíu nữa mà đi 2 mai thì sẽ qua bên South. Let's go. You like it, An? Lucas, you like it? Huh? Are you? Huh? Just a little? Really? When this road is very dirty. Thấy không? Đó, cái xe mình đi. Này gọi là khám phá thiên nhiên này. Oh. Cái suối nhỏ nhỏ này. Đó. Andy, get me. Cheese. Cheese. À muốn ra với hai hả? Đây, hai gà đứng ở đây Andy, đứng ở thôi, đừng đi xa nữa. An ra chút xíu đi. Được không? An thử đi đi. Rồi ok. Rồi look at me. An. An, here. An. Lucas. Lucas. Cheese. Cheese. Nhìn ba này An, An, An.